Đồng chí Mai Hoa, đồng chí đã vất vả rồi. Thân phận thật sự của thủ trưởng Thiệu Hoa tôi đã nắm rõ rồi. Thật ra anh ta chính là thành viên của Hội Hoa Kiều Yêu Nước tại Nhật, một tổ chức bí mật. Anh ta gia nhập tổ chức này là để báo thù cho cha. Sau khi ám sát hụt thủ phạm của thảm sát Nam Kinh là hoàng thân Nhật Bản Asaka Yasuhiko, anh ta đã quyết tâm dùng công nghiệp để báo quốc. Sau đó đã nương nhờ vào nhà máy cồn do tướng quân Bộ Quốc Phương thành lập. Sau khi tiếp xúc với chúng ta, anh ta cảm thấy đảng Cộng sản mới thật lòng kháng Nhật. Cho nên trong quá trình đó, anh ta không chỉ tài trợ cho chúng ta, mà còn lợi dụng thân phận đặc biệt của Bộ Quốc Phương để yểm trợ cho chúng ta. Nghe nói Bí thư Khương, đồng chí cũng đã nhiều lần yểm trợ cho anh ta. Vào những thời khắc quan trọng, anh ta đang thực hiện một nhiệm vụ đặc biệt mà vệ tướng quân giao cho Bí Phương Nô Mô Han. Anh ta đã lợi dụng cái gọi là Bí Phương này để làm nhiễu loạn việc bố trí binh lực của quân Nhật ở khu vực Trung Nguyên. Chỉ là rất tốt. Chỉ là sao? Chỉ là không ngờ thành Vũ Dương lại bị quân Nhật công phá nhanh như vậy. Là do tôi đã không dẫn dắt tốt đội ngũ của tướng quân Bộ Quốc Phương. Tôi xin tổ chức kỷ luật. Vào thời khắc quan trọng này, hai tên tướng của đồng chí sao lại có thể đi truy sát Cố Quý Bân chứ? Đây cũng là nguyên nhân dẫn đến việc hắn ta lâm trận đầu địch. Một trong những nguyên nhân quan trọng. Đồng chí là người liên lạc đơn tuyến với tôi. Việc cục diện trên chiến trường vượt ngoài tầm kiểm soát, tôi cũng có trách nhiệm. Không, là do công tác của tôi chưa tốt. Đồng chí đã bảo toàn được lực lượng vũ trang kháng Nhật của Vũ Dương, tranh thủ được đồng minh của chúng ta, đã duy trì một cách hiệu quả mặt trận dân tộc thống nhất kháng Nhật. Nhiệm vụ của đồng chí đã hoàn thành xuất sắc. Bí thư Khương, tham mưu Cốc, các anh đánh trận này rất gian nan nhưng cũng rất đặc sắc. Chuyện này phải cảm ơn Bộ tiểu thư. Bộ tiểu thư, anh rốt cuộc vẫn không nhận lại con bé à? Tôi đã nói rồi, trước khi Thiệu Hoa gặp lại em gái cậu ấy, tôi sẽ không nhận nó. Hơn nữa bây giờ nó đã gia nhập tổ chức, cũng không còn là trẻ mồ côi nữa. Bí thư Khương, con bé gia nhập tổ chức chắc là do anh giới thiệu phải không? Ai nói với anh vậy? Đừng giấu tôi nữa, tôi đoán cũng ra rồi. Chính ủy Tề còn nói gì với anh nữa? Bảo tôi phải chú ý kỷ luật. Chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Vậy chúng ta cứ nghiêm chỉnh chấp hành kỷ luật đi. Rõ. Một cô bé mới ngoài 20 tuổi, trong đám quân phiệt hung tợn như sói, và giữa phái ngoan cố xảo quyệt như hồ ly, mà xoay sở được đến thế này. Đồng chí Mai Hoa thật sự đã vất vả cho cô rồi. Tôi lại mong có người nào đó đối với tôi hung hãn một chút, nhưng anh ta lại cứ như một con thỏ nhát. Cậu Thiệu làm vậy là để yểm trợ cho đồng chí của chúng ta, là tự kéo lửa về phía mình. Cậu ta cố tình lạnh nhạt với cô chính là minh chứng cậu ta rất để tâm đến cô đấy. Cô đã phối hợp hỗ trợ cậu ta rất thành công. Công tác đối với quân đội của Bộ Quốc Phương cũng vô cùng xuất sắc. Tôi sẽ báo công của cô lên tổng bộ Diên An. Bí thư Khương và cả Cốc Mai Thôn đã giúp đỡ tôi rất nhiều. Vậy sau này tôi có phải cứ bám theo Thiệu thiếu gia này nữa không? Suốt ngày cứ giả điên giả dại. Người ta đều gọi tôi là nữ hãn tướng rồi. Chính tôi nghe cũng thấy ngượng. Bí thư Khương nói, màn kịch của cô và cậu Thiệu diễn rất đặc sắc đó. Cứ diễn tiếp đi. Chúng ta phải cảm ơn sự giúp đỡ của cậu ấy. Kể cả lần này, cậu ta đã lợi dụng nữ đặc vụ Nhật đó để truyền đi thông tin tình báo giả, gây nhiễu thành công kế hoạch bố trí của quân Nhật tấn công Trung Nguyên. À đúng rồi thưa thủ trưởng, còn một tin tình báo quan trọng nữa cần báo cáo với ngài. Nữ đặc vụ Nhật Bản tên Thẩm Tử Khanh đó là em gái mất tích nhiều năm của Cốc Mai Thôn. Sao cơ? Chẳng lẽ cô vẫn chưa biết Cốc Mai Thôn là ai sao? Anh ta không phải là tham mưu trinh sát của đơn vị chúng ta sao? Anh ấy mới là anh ruột của cô đấy. Anh nói gì cơ? Tham mưu Cốc. Cốc Mai Thôn là anh ruột của tôi. Nữ đặc vụ Nhật Bản tên Thẩm Tử Khanh đó mới là em gái ruột mất tích nhiều năm của cậu Thiệu Hoa. Tướng quân Tấn Hương điện hạ đến rồi.
Anh họ, cái bụng của em là sao thế này? Là của Ishihara Shin. Anh không biết đâu. Mấy năm nay em đã sống thế nào đâu. May mà bây giờ có anh đến rồi. Nếu không thì em sẽ còn phải tiếp tục sống cuộc sống vợ chồng với hắn. Anh họ, em xin lỗi. Không sao đâu. Không sao đâu. Em nhớ anh. Nhớ anh lắm. Bí thư Khương nói, chính Tham Mưu Cốc là người đầu tiên phát hiện ra Thẩm Tử Khanh, chính là người em gái mất tích nhiều năm của cậu Thiệu. Người em gái ruột sống, không thấy người chết, không thấy xác đó. Chúng tôi đã phân tích, độ tin cậy rất cao. Vì vậy để an ủi cậu Thiệu, anh trai cô mới cố tình không nhận cô. Anh ấy làm vậy là để cho anh em nhà họ Thiệu nhận lại nhau và giành lấy cơ hội cứu rỗi em gái cậu ấy một cách nhân đạo. Cô đừng trách anh ấy. Hóa ra anh ấy biết tôi là em gái của anh ấy. Nhiệm vụ của đồng chí bây giờ là tiếp tục liên hợp các lực lượng vũ trang ở Vũ Dương, thành lập quân tự vệ kháng Nhật Vũ Dương. Sau khi Vũ Dương thất thủ thì kiên trì đánh du kích. Đối với phái ngoan cố như Chân Bằng Cử, vừa đấu tranh vừa hợp tác. Đấu tranh phải có sách lược, phải có lý, có lợi, có chừng mực, bất cứ lúc nào cũng không được để lộ thân phận thật sự của mình. Rõ. Chính ủy Tề, đội trưởng bộ, vết thương đỡ hơn chưa? Đỡ nhiều rồi. Lão Khương, đồng chí Mai Hoa là đảng viên bí mật do ông phát triển, vô cùng xuất sắc. Cảm ơn, đây là trách nhiệm của chúng tôi. Bước tiếp theo cần chúng tôi làm gì? Để phối hợp hành động của bộ đội, tiếp tục hợp tác với Thiệu tiên sinh và thuyết phục em gái ông ta phản chiến. Đây là một nhiệm vụ vô cùng quan trọng. Rõ. Tham Mưu Cốc, bộ của tướng Tưởng Đỉnh Giang báo tin khẩn, chúng ta phải lập tức đến tỉnh thành chi viện. Cậu ở lại đây. Dưới sự lãnh đạo của Bí thư Khương, tiếp tục kiên trì đấu tranh bí mật. Hãy nói với các tướng sĩ kiên trì kháng chiến rằng đối với bọn xâm lược Nhật, không thể chỉ giới hạn trong việc tranh đoạt một thành một đất, mà phải đánh trường kỳ. Phải ở Vũ Dương và cả vùng đồng bằng rộng lớn, triển khai nhiều hình thức đấu tranh vũ trang với quân Nhật, tiêu hao sinh lực của chúng. Lão Khương, tôi giao Tham Mưu Cốc cho ông. Gánh nặng của các vị rất lớn đấy. Mời thủ trưởng đơn vị yên tâm. Đồng chí Mai Thôn rất giỏi. Thiệu tiên sinh vẫn luôn giúp chúng ta. Chúng ta cũng phải nghĩ nhiều hơn cho sự an toàn của ông ấy. Nhiệm vụ khó khăn này giao cho cậu. Rõ. Hãy cố gắng hết sức. Bằng mọi giá phải lôi kéo được em gái của Thiệu tiên sinh. Đây là cách chúng ta đối với đồng minh trung thành, thể hiện sự cảm tạ và báo đáp tốt nhất. Để Kiều Kiều làm việc cho chúng ta là sự cứu rỗi tốt nhất dành cho cô ấy. Đã rõ.
bắn súng trào vĩnh biệt. Vừa nhận được chiến báo, quân Nhật đang đại binh áp sát chiến trường Trung Nguyên. Đơn vị chúng ta sắp cùng tưởng tướng quân kề vai tác chiến, hy vọng chuyên viên chân có thể đoàn kết các lực lượng ở Vũ Dương, đặc biệt là lực lượng vũ trang kháng Nhật sư đoàn cảnh vệ Vũ Dương, kiên trì chiến tranh du kích tại khu vực Vũ Dương. Cầm chân quân Nhật đồn trú tại Vũ Dương, phối hợp với chiến trường Trung Nguyên. Xin quý bộ về tỉnh thành chuyển lời tới tưởng chủ tịch, chúng tôi hoàn toàn dựa vào sức mình cầm chân quân Nhật, dùng hành động để chi viện cho chiến trường Trung Nguyên. Nơi này tốt đấy. Chỉ huy tác chiến ở đây càng có ý nghĩa tượng trưng cho sự chinh phục. Nữ tướng hung hãn đó lợi dụng những tòa nhà đổ nát san sát trong thành phố để giao chiến liên tục với chúng ta trên đường phố. Đại quân của chúng ta bị cô ta cầm chân chặt. Đừng bàn xuông trên tấm bản đồ chết này nữa. Em họ tôi mới là tấm bản đồ sống thực sự. Đến nhà máy cồn nhiên liệu ngay lập tức. Tôi muốn gặp thiếu tá Fujigaki Shinko. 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 Sau này anh sẽ làm việc ở đây. Không được. Bây giờ ở đây quá nguy hiểm. Em cứ yên tâm đi, không sao đâu. Anh họ. Được rồi, anh sẽ nghĩ cách. Shinko. Bắt đầu từ hôm nay, anh sẽ đáp ứng mọi yêu cầu của em. Chăm sóc em thật tốt. Tướng quân. Xin lỗi. Tình hình sao rồi? Chủ lực của Tân tướng quân đã rút khỏi Vũ Dương, đến tỉnh thành chi viện cho bộ của Tượng Đỉnh Văn rồi. Sao lại thế này? Tướng quân Nakanai không phải bảo chúng ta cầm chân chúng sao? Tên Thiệu Hoa đó các người tìm thấy chưa? Tôi chỉ nghe ngóng được. Hắn và nữ tướng hộ báo đó ở trong vòng vây của quân ta, còn ôm nhau hôn hít. Quá ngông cuồng rồi, quá coi thường tôn nghiêm của Đại Nhật Bản Hoàng quân. Làm càng. Anh nói thì nói đi, sao lại động tay động chân thế? Tôi nói anh có thể đừng thô lỗ như vậy được không? Xin lỗi nhé. Hóa ra bọn họ vẫn luôn diễn kịch với tôi. Sao vậy? Sao sắc mặt đột nhiên khó coi thế? Anh vừa nói gì với tôi? Anh nói, bắt đầu từ hôm nay, anh sẽ đáp ứng mọi điều kiện của em. Chăm sóc em thật tốt, bảo vệ em. Được. Vậy thì tôi muốn bắt sống Thiệu Hoa. Tại sao? Vì việc sản xuất của nhà máy cồn cần anh ta. Không vấn đề. Tôi sẽ trình báo lên quân bộ, bổ nhiệm cô làm nhà máy nhiên liệu cồn lớn nhất Trung Quốc này. Anh không cần tiết lộ thân phận của tôi. Tôi vẫn là kỹ sư của nhà máy này. Thiệu Hoa cứ để anh ta tiếp tục làm giám đốc nhà máy. Người đàn ông Trung Quốc này
Thật sự quan trọng đến vậy sao? Tôi nhất định phải chinh phục anh ta. Mẹ tôi đâu? Tôi hỏi anh mẹ tôi đâu? Xin cô hãy tin. Thẩm Tử Khanh cô ấy sẽ không. Sao đến giờ này anh vẫn còn tin cô ta? Cháu xin chú mau tìm mẹ cháu về. Có được không? Được, chú sẽ đi tìm mẹ cháu về ngay. Anh Cốc, tôi muốn gặp Bí thư Khương. Em họ xem đi. Sở chỉ huy của anh. Thấy thế nào? Không tệ đâu. Em này, cứ dọn đến đây đi, cùng làm việc với anh. Em đã nói với anh rồi, nơi làm việc của em là ở nhà máy cồn. Anh rất muốn biết tại sao em lại vội vàng muốn gặp tên Thiệu Hoa đó. Vừa rồi em không nghe Trung úy Mu Cai nói sao? Mối quan hệ giữa hắn và nữ tướng hung hãn kia. Hắn là kẻ thù của chúng ta. Em không hiểu hắn đâu. Hắn ở bên cạnh nữ tướng hung hãn đó mới là mối đe dọa lớn nhất đối với hoàng quân chúng ta. Mối đe dọa của hắn còn hơn thế nữa phải không? Anh họ Anh vẫn còn có thời gian rảnh rỗi để sưu tầm mấy tờ báo lá cải này à? Vì anh quan tâm đến nội dung trên mấy tờ báo này. Trên này toàn là chuyện về nữ tướng hung hãn của em và tin đồn nhảm với ông Thiệu. Mắt của hắn có phải rất đẹp không? Mũi cũng rất thẳng. Em nói xem, anh nên móc mắt hắn ra trước hay là cắt mũi hắn trước đây? Đại chiến sắp nổ ra. Anh Đường Đường là một tướng quân của đế quốc mà còn có thời gian chơi trò này sao? Thiệu tiên sinh. Bí thư Khương. Tôi muốn nói chuyện riêng với anh. Tham mưu Cốc Anh đi canh gác đi, để tôi nói chuyện với anh ấy. Thiệu tiên sinh, tôi cũng đang muốn gặp anh đây. Lần này anh và đội trưởng bộ phối hợp rất ăn ý. Chỉ riêng việc đánh trong hẻm, cầm chân quân Nhật suốt 7 ngày 7 đêm, hỗ trợ đắc lực cho chiến trường Trung Nguyên. Bí thư Khương, tôi không muốn gặp lại Cốc Mai Thôn nữa. Tôi đề nghị ông điều anh ta về lại đơn vị đi. Nếu không có đồng chí Cốc Mai Thôn vào sinh ra tử để ứng cứu cho anh và đội trưởng bộ e rằng đã thành tù binh của giặc Nhật rồi. Dù vậy tôi cũng không thể tha thứ cho anh ta. Tôi đã nói với anh ta rất nhiều lần bảo Thẩm Tử Khanh tránh xa mẹ tôi ra, nhưng anh ta cứ không nghe, khiến cho mẹ tôi bây giờ sống chết không rõ tung tích không hay. Tôi đã cho người đi các làng xã tìm rồi, nhất định sẽ tìm được thôi. Vậy còn công nhân ở nhà máy cồn thì sao? Bọn họ đã tin lời của Thẩm Tử Khanh. Bây giờ Kim Đô đã rơi vào tay người Nhật. Người Nhật ép họ phải khôi phục sản xuất. Bây giờ ngày nào họ cũng phải đối mặt với sự đe dọa của cái chết.
Chúng ta có thể tìm cách giải cứu họ. Giải cứu? Chẳng phải vẫn sẽ phải trả giá bằng máu sao? Bí thư Khương, tôi không hiểu tại sao các người lại đối với một nữ gián điệp Nhật Bản nương tay nhân từ như vậy. Nếu đã như vậy, tôi không cần biết các người cho rằng Thẩm Tử Khanh là ai. Chỉ riêng việc cô ta hại chết vợ chưa cưới của tôi đã không thể nào tha thứ cho cô ta, không thể nào nhận cô ta làm em gái mình được. Thiệu tiên sinh, về chuyện lệnh phu nhân bị mất tích, tham mưu cốc đúng là có trách nhiệm không thể chối bỏ. Nhưng đối với Thẩm Tử Khanh, tôi nói xong rồi. Thiệu tiên sinh, ta lập tức đi càn quét lũ tàn quân kháng cự trong thành Vũ Dương, giết chết tên lợn Trung Quốc dám động vào em họ của ta. Ta muốn bắt sống hắn. Anh đang có chuyện giấu tôi. Theo tôi được biết, anh không thể nào có con với Ishii Hayashi Nichiyo, tên nô tài đó. Trận thảm bại ở Nomohan, tôi tin là anh họ vẫn còn nhớ như in. Anh lúc nào cũng nghĩ đến một ngày có thể một lần nữa trở thành tướng quân của đế quốc Đại Nhật Bản, dẫn dắt sư đoàn thiết giáp của mình tung hoành trên sa trường. Nhưng anh có bao giờ nghĩ trận Nomohan các người đã thất bại ở đâu không? Chính là vì xe tăng của Liên Xô đã dùng một loại công thức nhiên liệu mới. Loại nhiên liệu này có thể khiến xe tăng di chuyển nhanh chóng trên sa trường. Ý của cô là trận Nomohan chúng ta thua là do kỹ thuật bí mật của Liên Xô. Bí thư Khương, xem ra đồng chí đã bị cấp trên sa thải rồi. Hơn nữa còn không có chỗ cho thương lượng. Nhưng mà thủ trưởng đơn vị vẫn giao cho tôi một nhiệm vụ đặc biệt mà. Thế này đi, đồng chí cứ về đơn vị của em gái mình trước, hỗ trợ cô ấy tiếp tục đánh du kích. Sau đó hãy tìm kiếm cơ hội khác. Bí thư Khương có thể đi muộn một chút không? Để tôi tìm mẹ của Thiệu Hoa trước đã. Nếu không tôi lại càng nợ Thiệu Hoa nhiều hơn. Sở dĩ tôi phải tốn công vô ích với Thiệu Hoa là vì đang thực hiện một kế hoạch có tên là chiến dịch Lam Quang. Mà kế hoạch này chính là để đoạt lấy bí mật kỹ thuật tối tân nhất của Liên Xô, bí phương Nomohan. Sao vậy? Chẳng lẽ bộ chỉ huy không nói cho anh biết sao? Bọn họ cũng thật là... Cũng phải thôi. Lũ đó sao có thể nói với anh được chứ? Với một vị tướng thất trận thì cũng chẳng có gì để nói. Bọn họ bây giờ đang rêu rao khắp nơi rằng trận Nomohan đã thất bại như thế nào. Mày sẽ trở thành nỗi sỉ nhục và trò cười lớn nhất của Đại Nhật Bản đế quốc. Đủ rồi. Anh họ, em đã nhờ Thiệu Hoa giúp em giải mã phương thuốc bí truyền này, chính là để phục vụ cho Đại Nhật Bản đế quốc của chúng ta. Đây cũng là cơ hội cuối cùng để anh gỡ lại một bàn. Nói vậy là em làm thế vì anh sao? Thất bại thảm hại trong trận Nặc Môn Khảm không chỉ là nỗi sỉ nhục của anh, mà còn là nỗi sỉ nhục của gia tộc Fujigaki chúng ta.
Nhà Fujigaki không chỉ có anh chịu nhục, bọn họ cũng luôn bắt nạt, lừa gạt và lợi dụng em. Sao nào? Bị thiếu ra nhà cậu đá ra ngoài rồi à? Có gì to tát đâu. Hắn không dùng cậu thì tôi dùng cậu. Cậu tiếp tục làm phó quan cho tôi, hỗ trợ tôi lãnh đạo đội kỵ binh. Nói cho cậu biết, đây chính là đội quân ác chủ bài của tôi đấy. Chỉ bằng mày mà cũng dám sau lưng tao lập ra cái đội kỵ binh cảm tử gì đó. Tao thật không nên giao đội quân này cho mày. Mày nên thấy may mắn đi. Cũng may là tao đã giữ lại một chiêu này. Đó là vì hai chúng ta mạng lớn. Em nghe nói lúc mọi người tìm thấy chúng ta, anh ấy đang hôn em. Anh còn tức giận nữa à? Có. Anh ấy với em thì có làm sao? Anh tức cái nỗi gì chứ? Đó chẳng phải là gì. Vì cái gì? Có. Vì anh luôn coi em là em gái. Thẩm Tử Khanh không phải em gái anh sao? Con người anh sao lại có thể như vậy? Gặp ai cũng gọi là em gái, ai cũng là em gái của anh. Rốt cuộc anh có mấy cô em gái vậy? Được rồi, em không muốn thì thôi vậy. Anh. Sao anh không nhận người em gái này chứ? Tại sao chứ? Anh vẫn luôn coi em là em gái mà. Anh biết rõ em mới là em gái ruột của anh. Vậy mà anh còn nhận người khác làm em gái. Tại sao? Tại sao? Anh. Em biết hết rồi sao? Anh ngốc quá vậy. Năm đó sao anh không nói một tiếng, đã bỏ bố mẹ mà đi? Em gái, em đừng khóc đã. Anh cũng mới biết em là em gái ruột của anh thôi. Năm đó nếu anh không đi, có lẽ chúng ta đã không thể gặp lại nhau rồi. Anh. Sao anh lại đi mà không nói một lời nào? Anh có biết bố mẹ nhớ anh đến nhường nào không? Anh có biết 20 năm đó chúng em đã sống thế nào không? Anh có biết chúng em đã vất vả ra sao không? Bố mẹ nhớ anh đến chết đi được. Anh có biết không? Em gái, anh xin lỗi. Năm đó anh đã làm lạc mất Kiều Kiều. Anh có lỗi với Thiệu phu nhân, có lỗi với Thiệu Hoa, có lỗi với cả nhà họ Thiệu. Nhà họ Thiệu đối xử với anh như người thân trong nhà. Anh thật sự không còn mặt mũi nào đối diện với họ, nên mới bỏ nhà ra đi. Những năm nay đã để em phải chịu khổ rồi. Tuổi còn nhỏ như vậy đã phải gánh vác cả gia đình. Là anh không tốt. Anh đã không làm tròn nghĩa vụ của một người anh trai, không làm hết trách nhiệm của một người anh. Anh xin lỗi. Được rồi, cậu đợi ở đây trước đi. 1 giờ đồng hồ sau thì vào trong. Không được vô lễ với mẹ của tôi. Vâng. Về rồi à? Mẹ về rồi. Trong thành thế nào rồi ạ? Chúng ta về nhà được chưa ạ? Vẫn còn nguy hiểm lắm. Mẹ, chúng ta cứ ở tạm đây đi. Vậy còn Hoa Tử có tin tức gì không ạ? Vẫn chưa có. Mẹ yên tâm đi. Anh Hoa Tử nhất định sẽ không sao đâu. Chị thấy đỡ hơn chưa? Đỡ nhiều rồi. Đây, chị uống viên thuốc này trước đi. Mấy hôm nay vất vả cho chị rồi.
Mẹ, con không muốn giữ đứa bé này nữa. Tại sao chứ? Bây giờ chúng ta sống chết còn chưa biết. Nếu đứa bé này được sinh ra, con biết phải nuôi nó thế nào đây? Đừng mà, tuyệt đối đừng. Con không được có suy nghĩ đó. Tuyệt đối không được đâu. Vì nể tình Thiệu Hòa có thể đã vì nước hy sinh. Con nhất định phải sinh đứa bé này ra. Phải giữ lại giọt máu cho nhà họ Thiệu. Với lại đứa bé cũng đã lớn thế này rồi. Bây giờ con mà phá thai thì con cũng sẽ rất nguy hiểm. Em có thể sống sót là hoàn toàn nhờ vào Thiệu Hoa. Em cũng không biết tại sao lại thích anh ấy nữa. Thế nên anh đừng trách cái tính xấu của anh ấy nữa được không? Lúc nãy anh chỉ nói trong lúc tức giận thôi. Anh không muốn em gái mình quá chiều chuộng cậu ta, để rồi phải chịu ấm ức. Xem ra em thật sự thích cậu ta rồi. À đúng rồi anh. Thẩm Tử Khanh thật sự là em gái ruột của Thiệu Hoa sao? Trên đời này có lẽ chỉ có anh là biết rõ nhất. Thẩm Tử Khanh chính là em gái của cậu ấy, Kiều Kiều. Lần này Thiệu Hoa lại cứu em. Anh phải trả lại cho cậu ấy một cô em gái nguyên vẹn. Báo cáo. Vào đi. Có chuyện gì nói đi. Báo cáo. Sau khi Cố Quý Bân đầu hàng, một bộ phận binh lính của hắn không đầu hàng quân Nhật cùng hắn, cũng không phục tùng mệnh lệnh của Tưởng Đỉnh Văn Bảo. Hắn đi theo chân bằng cử, đều đến đầu quân cho ngài rồi. Người của bọn họ đâu? Đều ở bên ngoài đã giao nộp vũ khí rồi ạ. Bây giờ cậu là quân sư của ta, cậu thấy nên xử trí thế nào? Đám người này không đi theo Cố lão bác, mà lại đến đầu quân cho ngài, chứng tỏ bọn họ thật lòng muốn đánh quỷ Nhật. Người như vậy chúng ta thu nhận hết. Được đến sân phơi lúa đi. Rõ. Chúng bay là ai? Các người là ai? Chúng tôi đều là dân lành. Các người muốn làm gì? Dân lành bắt hết lại cho tao. Làm gì vậy? Đừng có động đậy. Tôi nói cho các người biết, tôi là kỹ sư của xưởng Phương Hoa. Đây là mẹ tôi. Kỹ sư à, tốt lắm. Vừa hay phục vụ cho Đại Nhật Bản Hoàng quân. Bắt hết đi. Không được động đậy. Buông tôi ra. Được, tôi có thể đi với các người, nhưng các người phải cho mẹ tôi khám bệnh trước. Không được đâu con không thể đi với chúng nó. Mẹ nghe con nói. Chúng ta đều là dân lành, họ sẽ không làm gì chúng ta đâu. Không được đâu con ơi. Con cứ để mẹ chết ở đây đi. Mẹ không được chết. Mẹ mà chết, con cũng không sống nổi nữa. Con ơi, mẹ chết là vì không muốn liên lụy con. Nhưng con phải sống. Con phải sống cho tốt, có hiểu không? Mẹ, chỉ cần con sống tốt, Tử Khanh mới có thể sống được. Con bé ngốc này. Con tin mẹ đi. Mang hết đi. Đừng động vào cô ấy. Chúng tôi tự đi được. Đội trưởng xem kìa. Báo cáo bố phó tư lệnh, một bộ phận quan binh trung đoàn 3 thuộc bộ tư lệnh cảnh bị Vũ Dương đến nhận sự trừng phạt của bố phó tư lệnh. Nghĩ, các ngươi có biết vì sao ta phạt các ngươi không? Vì chúng tôi đã để mất bến đò Triệu Ra Bảo. Hát doanh trưởng để mất bến đò, đúng là không thể trách các ngươi. Đều tại tên khốn Cố Quý Bân đó. Vì vợ con và tiền tài mà bỏ mất trận địa, còn đầu hàng lũ giặc Nhật. Đúng là làm mất mặt đàn ông cả nước. Cảm tạ ơn không giết không trách của bố phó tư lệnh. Xin ngài hãy thu nhận chúng tôi đi. Lão bác đầu hàng rồi. Không phải vẫn còn có chuyên viên Chân đại nhân sao? Sao các ngươi không đi tìm ông ta? Vẫn chưa đến lượt ta thu nhận các ngươi. Thế này,
Các ngươi xuống núi, đi qua khu rừng phía trước 2 dặm, là đến trụ sở thôn Mã Trang. Ti hành chính Vũ Dương làm việc ở đó. Xin bố phó tư lệnh hãy thu nhận chúng tôi đi. Xin bố phó tư lệnh hãy thu nhận chúng tôi đi. Các ngươi làm gì vậy? Nam nhi gối hạ có hoàng kim, nhất là quân nhân, có thể quỳ trời quỳ đất quỳ tổ tông. Các ngươi làm vậy là sao? Mau đứng dậy, tất cả đứng dậy cho ta. Huynh đệ, hãy nói xem vì sao chúng ta lại đầu quân cho phó tư lệnh. Phó tư lệnh là một hảo hán. Được rồi. Quân nhân giỏi là phải thiện chiến, không cần phải nịnh hót, biết chưa? Chúng tôi cam tâm tình nguyện nhận sự điều khiển của phó tư lệnh, vạn tử bất từ. Ai dạy các người ăn nói khéo léo thế? Cậu tự phát súng cho họ đi. Là phát súng. Dân. Anh em, bây giờ các anh chính là quân nhân của chi đội độc lập chống Nhật Vũ Dương. Nhiệm vụ của chúng ta là kiên thủ Vũ Dương, triển khai chiến tranh du kích, đuổi lũ quỷ Nhật ra khỏi Vũ Dương, đuổi chúng ra khỏi Trung Quốc. Các anh có lòng tin không? Có. Nơi này không so được với xưởng quân giới năm xưa của chúng ta, có hơi đơn sơ đừng chê cười. Nhưng chim sẻ tuy nhỏ ngũ tạng lại đầy đủ. Tôi thật sự đã cố hết sức rồi. Mấy cái chum lớn mà các anh thấy đó chính là dùng caliclorac và axit sulfuric để chế tạo ra thuốc nổ. Những cái hòm kia chính là dùng để chứa những thứ cần thiết cho việc chế tạo thuốc nổ như bông gòn, than củi và diêm tiêu. Không hổ danh là nhà tư bản giỏi xoay sở tiền bạc. Trong chốc lát đã thu vén được bao nhiêu là của cải. Rất nhiều thứ được vận chuyển từ trong xưởng ra, dụng cụ tiện, kim, tán, hàng và đúc, rồi từ nhà của bà con láng giềng gần đây tìm được những chai lọ hũ vại mà chúng ta cần. Lúc đầu những người dân này sống chết cũng không chịu nhận tiền, nhưng tôi kiên quyết phải mua. Tôi nói với họ, chỉ cần thật tâm muốn kháng chiến, có thể đến xưởng quân giới của chúng ta làm việc, tiền công tôi xin nợ trước. Đợi sau khi đuổi được quân Nhật đi, tôi sẽ trả lại cho họ cả vốn lẫn lãi. Hèn gì ai cũng nói giám đốc Thiệu là một thiên tài kinh doanh hiếm có. Anh xem chỉ dựa vào mấy cái chai lọ hũ vải rách nát này mà xưởng quân giới đã được dựng nên, đừng có nịnh hót ở đây nữa. Sao anh lại không chịu được lời khen thế? Đừng quên người ta từng là tiểu thư đồng tiểu tùy tùng của anh đấy. Anh không cho người ta nịnh một câu à? Tôi đã đem thiết bị và nguyên liệu được chuyển ra từ nhà máy Phương Hoa tới đây để dựng một xưởng axit sulfuric tạm thời. Cũng không thể gọi là nhà máy, chỉ có thể coi là một xưởng nhỏ. Nơi này chủ yếu dùng để chế tạo mìn và một số vật phẩm dễ cháy nổ khác. Đặt chúng trong môi trường thông thoáng thế này, vừa có thể giảm bớt khí độc gây tổn hại đến sức khỏe của công nhân, lại vừa có thể khi xảy ra sự cố an toàn nhanh chóng sơ tán khỏi hiện trường. Trước đây tôi cũng từng đến xưởng quân giới của quân ta, nhưng cách phơi thuốc súng đen như thế này thì đây là lần đầu tiên tôi thấy. Lợi hại, những thứ cậu chưa từng thấy còn nhiều lắm. Tôi đã đọc tài liệu, có người phơi trên mái nhà, kết quả là cả người lẫn nóc nhà đều bị nổ bay. Cho nên tôi đã thay đổi cách phơi khô truyền thống bằng công thức và quy trình độc đáo của tôi, trên tiền đề không làm giảm uy lực của thuốc súng, lại có thể giảm thiểu đáng kể các nguy cơ về an toàn. Sau này cứ phơi ở khoảng sân trống này đi. Ở đây nắng tốt. Qua bên kia xem đi. Mẹ đã khỏe hơn rồi chứ? Mẹ khỏe hơn nhiều rồi. Mau ngồi xuống đi kẻo mệt. Mẹ à, từ hôm nay trở đi, con sẽ ở cùng mẹ tại đây. Hai mẹ con mình có người chăm sóc lẫn nhau. Mẹ nhất định phải tự tay đỡ đẻ cho cháu trai của mẹ chào đời. Nơi này chính là xưởng tiện nguội tán hàng và đúc. Xem đi. Các anh cứ nghĩ tôi là bảo bối, thật ra họ mới là bảo bối quý giá nhất. Xưởng quân giới của chúng ta đang rất thiếu chính là những người thợ tiện nguội tán hàng lành nghề, đều là người từ nhà máy ra. Chỉ còn lại mấy nhân viên kỹ thuật này thôi. Đây là những người lúc đó đang vận chuyển thiết bị của nhà máy theo chính sách giường không nhà trống, đã theo tôi ra ngoài để giải quyết vấn đề tự nổ. Tôi đang nghiên cứu kíp nổ điện. Không lâu nữa đâu, chúng ta sẽ có thể sản xuất mình tự chế của riêng mình. Khu vực chúng ta đang ở là đồng bằng, rất thích hợp cho chiến tranh địa lôi. Trong cuộc chiến tương lai, quân ta sẽ cần một số lượng lớn mình tự chế để nghiên cứu loại kíp nổ điện này. Tôi đã tìm đến mối quan hệ cũ của tôi ở Thượng Hải, mua được rất nhiều đồng hồ điện từ chỗ anh ta, đang trên đường vận chuyển đến chỗ chúng ta.
Đến lúc đó có những thứ này rồi là có thể chế tạo bom hẹn giờ cho ô tô và các loại bom hẹn giờ khác. Vậy thì tốt quá. Những gì cần dặn dò tôi cũng nói xong rồi. Có tin tức gì của mẹ tôi chưa? Bí thư Khương đã điều tra rõ ràng rồi. Phu nhân bây giờ đã an toàn, quay về thành Vũ Dương, đang ở trong một bệnh viện cao cấp. Mẹ tôi bị người Nhật bắt làm tù binh. Mẹ tôi bị Thẩm Tử Khanh bắt làm tù binh. Thẩm Tử Khanh sẽ không làm hại phu nhân đâu. Thế tôi phải cảm ơn anh à. Nhờ ơn của anh mà mẹ tôi được an toàn.